Những lời nói này và hành động của Lam Nguyên Sơn làm Lãnh Huyết không thể nhận biết được anh ta đã tỉnh hay vẫn còn điên khùng. Ôi may mắn thay tôi chỉ là một con chó, không còn tệ hơn cả một con chó nữa. Nếu như không phải là chó thì tôi không có cách nào để sống trên cõi đời này nữa. Nhưng lời nói của Lãnh Huyết đã vô tình đem muối hạt trà sát vào vết thương lòng làm Lam Nguyên Sơn đau khổ cực độ. Cách duy nhất để xoa dịu nỗi đau ngọt ngào ấy là tự gây phê gây mê và lừa dối bản thân. Anh ta muốn trốn chạy khỏi hiện thực như con đà điểu vùi đầu mình trong cát. Nhìn biểu hiện lâm sàng này thì Lam huynh chắc chắn đã bị rối loạn tâm thần phân liệt. Huynh ấy đã mất đi sự kiểm soát bản thân thì liệu pháp chém gió không còn thích hợp nữa rồi. Điều quan trọng bây giờ là cứu người trước. Cân lên đặt xuống, Lãnh Huyết đã lựa chọn đi cứu người tỉnh trước. Ám hồn sắc bén dị thường, chỉ với 2 nhát dọc Lãnh Huyết đã phá được cửa của lao phòng. Huynh cuối cùng cũng đã đến rồi đấy à? Tam sư huynh đâu sao chỉ có mỗi huynh ở đây vậy? Tôi ở lại Đoạn Hậu, giờ này còn chưa thấy huynh ấy nhập phòng thì có lẽ là đã thoát rồi. Không nên lưu lại đây lâu, chúng ta sẽ hàn huyên sau vậy. Ám hồn chém đứt gông cùng 2 người liền nhanh chóng rời đi. Biết sư huynh truy mệnh đã sớm thoát được nên Lãnh Huyết cũng cảm thấy nhẹ nợ. Nhưng những người ở đây nào đâu biết rằng số của truy mệnh cũng thuộc vào hàng sao quả tà. Đầu vừa ló ra khỏi cửa thì Lãnh Huyết đã thấy những ánh sáng lạnh băng lướt qua mặt. Nhưng nói về nhanh thì kiếm của anh ta chắc chắn không chậm. Thì ra bên ngoài lao ngục lúc này đã có đầy người vì yêu mà kéo đến. Lao ngục buồn tẻ này thật hiếm khi có được sự náo nhiệt như lúc này. Người ra tay nhanh nhẹn này chắc là Lãnh bổ đầu, còn thanh kiếm kia là ám hồn đó phòng. Ngoài kia đánh nhau to như vậy hóa ra lại là kế của bọn chúng bày ra để cướp ngục. May mà nhờ có sự ồn ào do cầu yêu này gây ra mà chúng ta đã phát hiện ra chuyện này. Bác phụ và đám lính canh vì tiếng động ồn ào mà Lam Nguyên Sơn mà đã kéo đến đây. Ôi chính vì Lam huynh kích động tạo tiếng ồn mà mình bị lộ. Nhưng lão già kia có thể nhanh chóng khuất phục được Lam huynh, chứng tỏ công phu của ông ta không phải là dạng vừa đâu. Các người không thể thoát khỏi đây được đâu. Nếu không muốn phải chịu đau khổ dằn vặt thì mau bỏ kiếm xuống và đầu hàng đi. Tóc xanh hãy đi đi, tôi giờ đây không còn sức để theo huynh. Huynh hãy chiến đấu và một mình thoát khỏi đây đi. Ân huynh có biết hôm nay tôi đang thiếu điều gì không? Thiếu một người cùng trở về với mình. Tôi đã không thể cứu được một Lam huynh thì càng không thể để huynh ở lại đây. Tiến lên, thấy Lãnh Huyết cứng đầu khó dậy, bác phụ liền ra lệnh cho đám thủ hạ áp sát 2 người. Tôi hy vọng sẽ không làm vướng chân bận cẳng huynh. Huynh hãy thay tôi dạy dỗ lão già đó về cách dùng kiếm thế nào cho đúng. Ân Thừa Phong thấy Lãnh Huyết cương quyết muốn cùng rời đi với mình thì rất cảm khái. Anh ta vớ lấy một thanh kiếm trên mặt đất, nhưng dư âm của trận chiến trong rừng trúc làm cho những vết thương trên người anh ta lại lên cơn đau nhói. Trận chiến này là không thể né tránh, đã là đường cùng vậy sao không đánh một trận cho sảng khoái đi chứ hả? Lãnh Huyết biết rằng khi đã ở trong hồ huyệt này thì nếu muốn sống chỉ có một con đường duy nhất, đó là chiến đấu. Nhưng ngay khi ám hồn vừa vung ra thì bỗng có một tiếng quát ré lên. Dừng tay lại. Âm vực chứa oai lực nhiếp người này khiến đám thủ hạ đang đằng đằng sát khí bỗng tỏ ra kinh sợ. Một người oai phong lẫm liệt bước tới, lập tức đám người liền quỳ mọp xuống đồng thời giạt ra hai bên. Khí độ của người này cũng làm cho Lãnh Huyết và Ân Thừa Phong không dám khinh cử vọng động. Đời sống có bao nhiêu đâu mà hững hờ. Các vị đã ghé tới tệ xá sao lại vội vã muốn rời đi? Sao không ở lại đây chén chu chén anh đã? Người tới này thật bất ngờ lại là Nguyên Nhan Quyết. Càng bất ngờ hơn nữa là phía sau ông ta còn có 2 người Chu Bá Vũ vã vô tình đang lẹo đẽo theo sau. Những chuyện trước đây chỉ là hiểu nhầm nho nhỏ, liều chết với nhau không phải là cách hay. Thế cục đã có nhiều sự thay đổi, không còn đơn thuần là cuộc đấu chính tả mà là một ván bài lớn với 4 phe cùng chơi. Đây là một ván bài thú vị, các chư vị có muốn cùng tôi chơi ván bài này không? Là Đại sư huynh và Chu Bá Vũ thật đây sao? Những lời nói của Nguyên Nhan Quyết phun ra rất khó hiểu, nhưng Lãnh Huyết và Ân Thừa Phong lại càng khó hiểu hơn khi đi cùng ông ta lại là 2 sư huynh đệ Vô Tình và Chu Bá Vũ. Đã có điều gì làm thay đổi cuộc chiến ở dưới chân núi Bản Long vậy cả? Thấm Thoát cũng đã lâu nay ghé Hám Thiên Bảo, nơi đóng đô mới của Đường Môn, thăm nhẹ Đường Thập Ngũ xem thương thế anh ta giờ như nào rồi. Loại thuốc long hoạt này là ta dùng tiền để mua từ thần y đại nội đó. Thuốc này có hiệu quả cho việc thông kinh hoạt ứ, giúp hành huyết hoạt mạnh. Chỉ cần phối hợp bài bản với thuốc của Diệp Bất Vấn sâu số và uống thuốc đúng giờ thì môn chủ có thể phục hồi sớm hơn dự liệu 3 tháng. Tỷ tỷ, đệ đã nói nhiều lần là khi không có người ngoài thì tỷ đừng gọi đệ là môn chủ mà. Thì ra Đường Thập Ngũ đang được tỷ tỷ của mình đi vái tứ phương kiếm thuốc men về chữa nội thương. Quả thật nếu không có Đường Băng Băng trong giai đoạn này thì Đường Thập Ngũ cũng không biết sẽ ra sao. Tỷ chỉ sợ nói ẩu sẽ thành thói quen, khi đó lại để lộ ra bí mật này của chúng ta. Bao nhiêu năm nay cá tính của tỷ vẫn không thay đổi, vẫn luôn cẩn trọng từng ly từng tí như thế. Cách sống này không phải là đã đem đến rất nhiều áp lực cho tỷ sao? Muốn đạt được mục đích thì phải hy sinh vì bá nghiệp của đệ.
tỷ đã đem chôn sống tình cảm và sở thích cá nhân từ lâu rồi. Tuy rằng sư phụ đã chết, nhưng tỷ vẫn không quên lời dặn của người, để đệ trở thành người thống lãnh đích thực thì đầu tiên là phải cô lập đệ, vì chỉ có người vô thân vô thích thì mới không để cho kẻ địch tìm ra yếu điểm mà lợi dụng. Môn chủ nên nhớ, ngài sẽ không biết kẻ địch sẽ xuất hiện lúc nào và trong thân phận nào, vì vậy lúc nào ngài cũng không được sơ suất chuyện đề phòng. Mối liên hệ gia đình giữa Đường Băng Băng và Đường Thập Ngũ luôn là điều tuyệt mật tối thượng. Đường Thập Ngũ quả thật rất may mắn khi có Đường Băng Băng bên cạnh, cô ta không những lo việc chu toàn mà còn rất kỷ luật. Ý tỷ là giống như Diễm Nhi và Đường Bất Á sao? Đúng vậy, con nhỏ đó là một bài học tài liếp dành cho đệ. Nếu ta không sớm phát hiện ra con nhỏ đó dùng thuật dịch dung để trà trộn vào Đường môn thì không chừng đệ đã thành người thiên cổ từ lâu rồi. Nhắc đến Diễm Nhi, bất giác Đường Thập Ngũ có một cảm giác trống rỗng và tiếc nuối. Chẳng có nhẽ hắn ta yêu cô ta thiệt sao? Cũng may là cuối cùng đệ cũng đã sáng mắt ra được để kết liễu con A đầu đó không phụ sự kỳ vọng của sư phụ và sư tỷ. Lần này thì cũng vậy, võ công của bổn tọa bị mất vẫn là điều bí mật, nó liên quan mật thiết tới sự tồn vong của bổn bang, vì vậy thà giết nhầm còn hơn là bỏ sót. Ý của môn chủ là cho phép tôi được đăng xuất tên Bất Á đó. Không, Bất Á là người rất được việc, há lại tùy tiện giết hắn. Vậy thì ý của đệ là sao? Lời nói lấp lửng của Đường Thập Ngũ làm Đường Băng Băng phát bực. Đường Thập Ngũ luôn tỉnh táo và suy xét rất kỹ mọi hành động. Anh ta vừa đứng dậy vừa nói: hắn ta đúng là đáng chết, nhưng phải để cho hắn chết oanh oanh liệt liệt, chết một cách có ích. Tỷ còn không nhận ra sự biến mất của ai vào lúc này sẽ có lợi cho chúng ta à? Gia Cát tiên sinh ư? Chẳng có nhẽ đệ muốn phái Bất Á đi hạ lão giả xương sầu đó? Chủ ý của Đường Thập Ngũ khiến một người thân thiết như Đường Băng Băng cũng cảm thấy bất ngờ bật ngửa. Về lại với chuyện trong khu rừng nơi Đường Nựu và Truy Mệnh đang gặp một người lạ, sự xuất hiện của người này làm cho Truy Mệnh lại bị rơi vào một mối hiểm họa sát thân khác. Người này là mẹ của Đường Nựu sao? Vậy là bà ta cũng là người của Đường môn rồi, mình chuyến này gây gâu to rồi đây. Mẹ đừng có hiểu lầm, con và huynh ấy rất chi là trong sáng, huynh ấy còn là ân nhân cứu mạng của con. Vừa khi nãy nếu huynh ấy không bất chấp tính mạng để cứu con thì con đã bị tên cầm thú này làm nhục rồi, xin mẹ hãy tha cho huynh ấy. À đầu ngốc, mẹ có nói là sẽ giết hắn ta đâu chứ, người nào làm thì người đó phải chịu, họa này là do con gây ra thì con phải tự tay mình hạ thủ nó. Người đàn bà này có tên là Đường Đan Phượng, ngoại hiệu của bà ta là Tả Thượng Cung, làm việc dưới trướng của Đường Băng Băng. Đúng là mẹ nào con nấy, mẹ của Đường Nựu là một thiếu phụ xinh đẹp, giọng nói dịu dàng ấm áp, nhưng những lời điềm đạm từ tốn mà bà ta phun ra lại trái ngược hoàn toàn với khí độ cao quý đó. Bà già này xuất hiện mà Đường Nựu không hề hay biết, chứng tỏ võ công của bà ta rất cao cường, với thể trạng của ta hiện nay nếu phải đấm đá nữa thì bại là miễn bàn. Hả cái gì cơ? Nghe mẹ mình nói thế thì Đường Nựu chả hiểu vì sao lại phải đi hỏi lại. To be continued.